Cái nhà này ngon đen rồi, mới bẻ vô luôn. Muốn chín hết, tuyệt vời ha. Chào mọi người nha. Bữa nay mình làm bánh sake ăn chơi. Ra vườn hái sake vô làm bánh, mời mọi người nha. Nhìn tuyệt vời quá ha. Ôi ôi, nó béo dữ dằn lắm. Nó ngọt nữa, sake chín mà. Chín cây nữa, ăn nó đã. Tuyệt vời. Mời mọi người nha. Bye bye mọi người.